với anh, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Trên đường quê cùng nhau sánh vai, chọn đời em.
Trái tim luôn thấu hiểu em,
làm vợ anh nhé. Anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui rất khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời. Đang cười, đang cười, em là cô dâu. Đang cười, chủ về là anh.
Mời tất cả quý vị cùng đến với phần phát biểu của đại diện hai họ
những lời tuyên ngôn cho đôi tân nhân và những lời cảm ơn gửi đến quý quan khách. Xin được trân trọng kính mời ông Dương Công Bằng là bác của chú rể sẽ đại diện cho gia đình nhà trai cũng như thay lời xuôi gia nhà gái có đôi điều kính thưa chuyện với chúng ta ngay bây giờ. Xin được kính mời ông. Kính thưa cha, kính thưa toàn thể quý khách, lời đầu tiên xin gửi đến cha và quý khách là lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa cha và toàn thể quý khách, hôm nay là ngày vui, ngày trọng đại, ngày hạnh phúc nhất của hai cháu Minh Huy và Ngọc Yến. Thì bà quả phụ Tố Anh và phụ Vũ Thị Minh Châu có tổ chức một bữa tiệc mừng cho hai cháu, và sự hiện diện của cha cũng như của quý khách là niềm vui, niềm hạnh phúc nhất cho gia đình chúng tôi. Và trong niềm tin, chúng tôi biết rằng chỉ có tình yêu thương mới đem lại tất cả những gì tốt đẹp nhất cho nhau. Và quý vị đã đến đây là vì tình thương. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn quý vị. Thưa tất cả quý khách, chúng ta vừa đến với phần phát biểu của vị đại diện hai phía gia đình nhà trai nhà gái. Chúng ta cùng chúc mừng cho hai đại gia đình đã vừa kết nạp thêm một thành viên mới rất dấu yêu, một cô dâu Thảo, một chú rể Điền. Và giờ đây trước sự chứng kiến của tất cả những người thân quen, cô dâu và chú rể xin được dành những giây phút trang trọng để cùng kính sự lên các bậc trưởng bối đại diện cho hai phía gia đình mình. Sẽ cùng quay về bằng tiền danh dự để tiếp tục chương trình cùng vui và tiếp đón quan khách. Và bây giờ thì hai nhà đã lên bầu rồi, em sẽ được đề nghị như thế này và mời hai quý bà sẽ nắm tay nhau xuống trước. Dạ, và mời hai quý ông sẽ hộ tống theo sau giùm em. Xin được cảm ơn. Chú rể thân mến, hãy đưa cô dâu của mình đến vào bên trái. Cả hai sẽ cùng nhau cắt bánh cưới, một nghi thức biểu trưng cho sự hòa hợp tuyệt đối trong tình vợ nghĩa chồng. Cô dâu chú rể tay trong tay khai trường sân bay mừng ngày hạnh phúc. To be loved. Trong cuộc sống này chỉ có một điều mang đến cho chúng ta hạnh phúc hoàn hảo, đó là yêu thương và được yêu quý trước có một kết cục giống như nhau, đó là được trọn vẹn gắn kết đời nhau theo một giao ước truyền thống của nhân loại. Một cuộc hôn nhân với thật nhiều niềm vui. Bối và các vị cao niên, cho các bạn thanh niên vô làm cái cho các bé lên bàn sôi nổi ạ. Nào, chúng ta chuẩn bị nhá. Quý, đặc biệt là những người không cùng tôn giáo, cho chúng tôi được thực hiện một nghi thức cũng hết sức quan trọng trong các tiệc cưới của người Kitô hữu. Xin được trân trọng kính mời trở lại sân khấu ông Dương Công Bằng với nghi thức thánh hóa bữa ăn. Kính thưa quý vị, trong niềm tin, chúng tôi xin được cử hành nghi thức tôn giáo để cảm tạ ơn Chúa về tất cả những hồng ân cứu ban cho chúng ta.
Xin Chúa thánh hóa và chúc lành cho của ăn hôm nay. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Xin kính chúc cha và quý vị một bữa ngon miệng. Dạ, xin được chân thành cảm ơn. Thưa tất cả quý vị, các nghi thức tiệc vui trên sân khấu của chúng tôi xin tạm thời dừng lại tại đây. Và ngay sau đây thì chú rể sẽ đưa cô dâu đến từng bà để gặp gỡ, nói lời chào và lời cảm ơn vì tất cả những tình cảm đồng hồ mà quý vị đã dành cho họ trong ngày trọng đại này. Thêm một lần nữa chân thành cảm ơn toàn thể quan khách đã dành thời gian quý báu đến chung vui. Giờ đây xin được mời mọi người chúng ta hãy bắt đầu nhập tiệc. Chúc quý vị một bữa tiệc thật vui vẻ và sống xin nhà vui quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi lên ra mắt tay trong tay chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình cả hai họ đều tươi như hoa tận rộn ràng là bao câu ca lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên đồng mãi bên nhau cháu con đầy
mơ. Ơi giấc mơ sao tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn, hòa chung câu ca xây đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu
sĩ Văn Quyền. Ca sĩ Văn Quyền, đây là gửi đến cô hát bạn một nhạc. Xin dành trọn cho em ngàn muôn chiếc hôn nồng say. Xin ghi chặt vai em đừng buông lời đôi cánh tay. Xin dành trọn cho em từng đêm sắp chia tình anh cho ai. Xin ở lại bên em đừng vội vàng say goodbye. Cho em tình yêu ban sơ và anh cho em giấc mơ êm đềm. Em yêu anh tình yêu ngây thơ và em trao anh trái tim. Anh ôm em vòng tay đam mê và anh cho em ngất ngây môi mềm. Em theo anh về nơi xa xăm, một nơi cô duyên đôi mình. Hãy giữ em bên anh một đời, người cùng em đi khắp nơi phương trời cho nhau những ngày vui. Ngày vui là khi em có anh trong đời, lúc vắng anh em quên nụ cười. Người cùng em bay suốt trong đêm dài trong men say tình ai. Xin dành trọn cho em ngàn muôn chiếc hôn nồng say. Xin ghi chặt vai em đừng buông lời đôi cánh tay. Xin dành trọn cho em từng đêm sắp chia tình anh cho ai. Xin ở lại bên em đừng vội vàng say kết hoa nhìn
em đã yêu em say đắm, ta yêu nhau nhé em, ta bên nhau nhé em, sẽ cùng xây hạnh phúc đôi ta đẹp thêm. Hãy hứa mãi mãi nhé yêu em chân thành, những nhịp đập con tim đầy thốn thương. Hãy giữ mãi mãi nhé tình yêu ngọt ngào, rồi mình luôn bên nhau, trọn đời luôn bên nhau, không cách xa. Hãy subscribe.